Bác sĩ Bushea, sau khi làm việc với thi thể của người đã mất thêm gần nửa ngày, bước ra khỏi tòa nhà viện nghiên cứu với vẻ mệt mỏi. Đã gần 1 tháng trôi qua mà cảnh sát vẫn chưa có thêm manh mối gì vì họ vẫn chưa tìm được hộp đen. Điều này khiến quá trình điều tra chậm lại một cách không đáng có. Ngoại trừ việc thẩm vấn nhân chứng, là công ty cho thuê máy bay. Khi Bushea còn đang phân vân không biết nên về phòng ngủ hay đi chợ gần đó để ăn tối, một chiếc xe ô tô màu đen không quen thuộc đã dừng lại trước mặt cô. Bushea cảm thấy một linh cảm kỳ lạ. Mặc dù cô không nhớ được chiếc xe này, nhưng không hiểu vì sao, cô lại có cảm giác rằng mình quen biết chủ xe. Sau đó, cửa sổ bên phía hành khách hạ xuống, để lộ khuôn mặt của người lái xe. Tôi biết mà, Bushea nghĩ. Sao không trả lời tin nhắn? Giọng nói quen thuộc vang lên khiến Bushea thở dài nhẹ nhõm. Sao cô không nói trước là sẽ đến? Bushea đáp lại bằng một câu hỏi. Để tôi không phải có mặt ở đây. Lên xe đi. Để khi khác được không? Hôm nay tôi buồn ngủ quá. Có ngày nào mà cô không buồn ngủ đâu, cô nàng lười biếng. Người nghe chỉ nhún vai rồi bước đi theo hướng khác, định vào chợ để mua bữa tối cho hôm nay. Sau đó, cô sẽ làm điều mà cô muốn nhất, ngủ. Mọi người đều biết tiếng tăm của cô về thói quen ngủ nướng. Bác sĩ Bushea là người có thể ngủ ở bất cứ đâu và bất cứ lúc nào. Thậm chí, cô còn thắc mắc chính mình rằng không biết thói quen lười biếng này được thừa hưởng từ đâu. Giả thuyết đầu tiên của cô là có thể nó xuất phát từ tổ tiên loài người thời kỳ nguyên thủy, khi đêm dài hơn ngày, khiến cô dành thời gian rảnh để ngủ nhiều hơn là ra ngoài sống cuộc sống như mọi người thời nay. Hoặc thật ra, Bua chỉ đơn giản là thiếu ngủ tích tụ từ thời học cho đến khi đi làm. Cô trân trọng thời gian ngủ của mình hơn bất cứ thứ gì. Nếu có ai hoặc điều gì làm phiền khoảng thời gian mà cô đã lên kế hoạch để nghỉ ngơi, cô sẽ ngay lập tức bỏ qua. Nhưng có một người duy nhất mà Bua sẵn sàng chấp nhận, đó chính là giáo sư hướng dẫn của cô. Còn những người khác đừng hy vọng. Lên xe, giọng nói vang lên khi chủ nhân của nó bước xuống từ xe và đứng trước mặt cô. Ngày mai được không? Hoặc cô cứ để lại tin nhắn đen cũng được. Đảm bảo lần này tôi sẽ trả lời ngay, cô bác sĩ trẻ nói với vẻ mệt mỏi, sau một ngày ngập chìm trong phòng thí nghiệm. Làm như thể cô định giơ điện thoại lên để trả lời tin nhắn. Thế nếu tôi định nói chuyện ngày mai, thì tại sao hôm nay tôi phải đến đây? Phinia đáp. Thì cũng đúng nhỉ. Sau khi nghe xong, Bua không khỏi buông lời mỉa mai, vậy vậy cô trở về từ khi nào? Vừa hạ cánh 3 tiếng trước. Giữ tôi lại để nhớ sau cùng cũng được, không cần vội đến, Bushea nói. Công việc mà cô nhờ tôi vẫn chưa xong đâu, chỉ là những gì tôi đã nói thôi. Ai nhớ cô cơ? Vân vân như thế nhé. Tôi đi đây, phải đi kiếm chút đồ ăn trước. Người đối diện cắt ngang và định bước đi, nhưng lại bị chặn đường. Lên xe, tôi sẽ đưa cô đi ăn rồi để cô ngủ. Không đâu, Bua từ chối. Cảm ơn nhiều. Bua, tại sao nói mãi không nghe vậy? Phinia quát lên. Lên xe, nếu không tôi sẽ cứ làm phiền cô thế này đấy. Mặt không giống mẹ, sao lại thích ra lệnh thế? Bua càu nhàu, nhưng cuối cùng cô cũng phải chịu thua. Vì nếu không, chắc chắn Phinia cũng sẽ không buông tha cho cô. Lần này ở lại bao lâu? Tại sao? Mới gặp có chút đã nhớ tôi rồi à? Không, cô định ở 2-3 ngày thì lấy công việc của cô mà làm đi, Bua giải thích lý do hỏi. Đừng đùn đẩy. Tôi thực sự thắc mắc sao cô sống sót được đến tuổi này với cái miệng này, Phinia nói khi cả hai ngồi đợi đồ ăn đã gọi mấy món. Miệng cô thật là may mắn quá, Bushea nhanh chóng đáp lại. Nếu không mang về làm, tôi sẽ gửi báo cáo cho cảnh sát tiếp tục xử lý hộp sọ đó rồi đấy. Bua. Nếu không thì tự mà làm lấy, chủ nhân cái tên nói tiếp. Để tôi nói chuyện với giáo sư, để cô vào sử dụng phòng thí nghiệm và thiết bị. Và đừng quên mang tiền trả phí kiểm tra nhé. Đây là chuyện quan trọng đấy, sao lại đùn đẩy lung tung thế này? Không ai nói là không quan trọng, giọng nói cộc cằn đáp lại. Nhưng đây là nhanh nhất tôi có thể làm được, công việc đổ dồn đến mức tôi sắp bị đè chết rồi. Nếu trong lúc ở Thái mà cô không có việc gì làm, thì vào giúp đi, đừng đẩy qua. Phinia định mở miệng cãi. Và nếu cô định nói là tôi được ưu ái, thì chuẩn bị mệt nhé,
tôi sẽ dùng nĩa chọc vào miệng cô đấy. Gương mặt của người nói đầy vẻ bực bội, giọng điệu cũng ngái ngủ vì cơn buồn ngủ đã đến đỉnh điểm, nhưng lại bị cô bạn này quấy rầy. Điều đó làm người vừa trở về từ nước ngoài bật cười. Không có gì buồn cười cả, không cần cười, Bua nói thêm, mặt nhăn nhó. Cục hàng không mời cô về làm việc rồi lại trốn đi, để lại hết công việc cho tôi sao? Sao mà cô lắm chuyện thế, Bua Loi, người bạn học cũ của Bua nói. Cô buồn ngủ mà vẫn nói huyên thuyên không mệt à? Nếu không muốn nghe thì vào làm việc đi, cô bác sĩ trẻ nói. Nếu không thì tôi sẽ tiếp tục càu nhàu thế này. Biết rồi mà, để tôi giải quyết việc cá nhân trước đã. Tôi vừa mới về mà. Lại nữa, người đối diện của Phinia nói. Sao mà cô rắc rối thế? Này, Bua, tôi đã ở nước ngoài bao lâu nay, trở về thì cũng phải có việc cần giải quyết chứ. Thế cô định ở đây luôn à? Nghe nói bên đó có vị trí cho cô mà, Bua hỏi trong khi nhìn nhân viên nhà hàng bày thức ăn lên bàn. Tôi định về đây khoảng nửa năm rồi tính tiếp, biết đâu có việc gì làm ở đây. Nhân chủng học thì có gì mà làm ở đây ngoài việc làm giảng viên và nhà nghiên cứu, người nói vừa ngã lưng vào ghế, vừa giơ tay bóp sống mũi mệt mỏi, rồi uống một ngụm nước. Rốt cuộc là cô có muốn tôi giúp không, hay không muốn? Chẳng phải cô nói sẽ đi nói chuyện với giáo sư cho tôi à? Nếu cô muốn làm việc với viện nghiên cứu, giáo sư chắc chắn sẽ có vị trí cho cô, Busea nói. Bởi vì bây giờ chỉ có Bua là nhà nghiên cứu chính duy nhất rồi, và Bua muốn nghỉ phép. Nếu có tiến sĩ Phinia giúp, Bua có thể đi đâu đó một thời gian, còn Phinia sẽ tích đức lớn, công đức vô lượng. Tôi không muốn tích đức, tôi muốn quấy rối cô, tiến sĩ từ nước ngoài nói. Không để cô yên ổn đâu. Vậy thì quay lại giai đoạn đầu khi cô ghét cay ghét đắng tôi đi, làm ơn. Chưa có ai nói là tôi thích nhìn mặt cô đâu nhé. Câu nói đó khiến Busea sững lại ngay lập tức, vì cảm giác như vừa bị tát vào mặt. Cô nhìn sang hướng khác. Thật vậy sao? Giọng đáp lại có chút run rẩy, như đang cố nuốt xuống một cục nghẹn trong cổ. Tốt thôi, tôi sẽ nhớ điều đó. Bua không đáp lại, chỉ tập trung vào bữa tối trước mặt, trong khi tâm trí cô đã nghĩ đến chiếc giường trong phòng rồi. Phía Phinia cũng im lặng, chỉ nhìn cô bạn mình ăn. Trong lòng cô thoáng xuất hiện một cảm giác tội lỗi, khác hẳn với mọi khi trêu đùa Bua. Gần đây có gì lạ không? Không có gì đâu, phần lớn thời gian tôi chỉ ngủ ở tòa nhà nghiên cứu thôi, người kia trả lời và nhún vai. Sau đó cả hai gần như không nói thêm gì với nhau. Bua chỉ lặng lẽ ăn trong khi Phinia cảm thấy có gì đó không ổn. Không lâu sau, chiếc xe hơi đen dừng lại trước căn hộ không xa viện nghiên cứu. Cảm ơn vì bữa tối. Hy vọng là sẽ không gặp nhau sớm nữa. Nói xong, Bua làm động tác chuẩn bị bước ra khỏi xe. Bua. Tay Bua bị Phinia giữ lại. Để tôi đưa cô lên. Phòng của tôi tự về được, Bua đáp, đẩy cặp kính lên sống mũi. Tôi có chuyện muốn nói. Ngày mai được không? Cô nói ăn xong sẽ để tôi đi ngủ mà. Chỉ phiền cô một lát thôi. Thấy Bua gật đầu đồng ý, Phinia lái xe vào bãi đổ và đi theo Bua. Cả hai im lặng bước vào căn hộ. Có gì muốn nói thì nói đi. Tôi chỉ cho cô 10 phút thôi, sau đó chắc tôi sẽ không nghe lọt tai gì đâu. Bua nói khi cả hai đã vào phòng, mời Phinia ngồi xuống ghế sofa. Phinia nhìn quanh căn phòng lần đầu tiên vào đây. Căn phòng trông rất ngăn nắp, như thể chủ nhân không thường ở đây. Một giá sách lớn chiếm gần 2 mét bức tường, đầy sách về lịch sử, văn hóa và nhân chủng học. Một góc khác là bàn làm việc, với máy tính để bàn và đống tài liệu nghiên cứu chất cao bên cạnh. Bua, Phinia gọi, đứng lên, để tôi. Khiến Bua nghiêng đầu nhìn thắc mắc. Nếu còn chưa nghĩ ra thì cứ nghĩ thêm đi. Đợi chút, tôi lấy nước cho. Bua nói rồi đi vào trong, lấy 2 chai nước từ tủ lạnh và đưa cho Phinia. Này, cô sao vậy? Nhìn sắc mặt không tốt chút nào. Không có gì đâu. Nếu không có gì, vậy tôi đi ngủ đây. Cô ra về nhớ là cửa sẽ tự khóa. Chúc ngủ ngon. Bua. Busea không nghe nữa, đi vào phòng. 15 phút sau, khi đã tắm và thay đồ xong, cô bước ra kiểm tra xem Phinia đã về chưa, nhưng thấy cô bạn vẫn ngồi đó. Phinia.
Phinia đứng lên khi nghe gọi. Cô ổn không? Bua bước lại gần, gương mặt lộ rõ sự lo lắng. Tôi không biết nữa, giọng Phinia do dự. Lúc nãy ở nhà hàng, tôi có nói gì làm cô buồn không? Cô chưa từng nói gì khiến tôi thấy vui mà. Cũng đúng. Thôi được rồi, đừng nghĩ ngợi nhiều. Buseya nói, giọng dịu lại. Yên tâm đi, tôi không ghét cô hơn đâu. Nghe vậy tôi thấy dễ chịu hơn nhiều đấy, Bua. Đấy, lúc cô nói chuyện với tôi cũng cảm thấy như thế đấy, Bua đáp. Nên tôi chẳng buồn đôi co với cô nữa. Bua. Giọng nói nghiêm túc làm Bua nheo mắt nhìn qua cặp kính vuông của mình. Có chuyện gì? Cô bước lại gần hơn, thấy rõ sự lưỡng lự trong ánh mắt của Phinia. Cô có mệt không? Ngủ một giấc đi rồi về. Phinia vẫn đứng im, khiến Bua dừng lại trước mặt. Cô nhẹ nhàng đưa tay lên, chần chừ một chút rồi chạm nhẹ vào má của Phinia. Cô có ổn không? Không khỏe à? Từ lúc trở về, tôi cảm thấy lạ lắm. Tay trái của Phinia chạm lên tay của Bua, vẫn đặt trên má cô. Rất lạ. Cô thấy lạ, vì mỗi lần chọc tức Bua như trước đây, lần này Phinia lại cảm thấy như mình bị chính lời nói đó tát vào mặt. Và thật không thể tin rằng chỉ 3 tiếng sau khi máy bay hạ cánh, cô lại lái xe đến tìm Bua mà không suy nghĩ gì. Đó là điều Phinia gọi là lạ, quá lạ đối với cô. Nếu cô không giải thích chữ lạ thì tôi không biết giúp thế nào đâu, Phinia. Thật ra, tôi đến đây vội vì muốn nói chuyện với cô. Tôi nghĩ cô thiếu ngủ. Bua đáp như thể mình là chuyên gia. Nào, nghỉ ngơi đi. Tôi đi lấy quần áo cho cô thay, tắm rửa rồi ngủ trong phòng tôi sẽ ngủ ngoài này. Có điều tôi không hiểu, tại sao tôi lại đến đây thay vì về nhà ngủ. Cô đúng là kỳ lạ thật, Bua nói, không đáp lại. Sao tôi biết được chứ? Cả đường lái xe đến đây, tôi cứ tự hỏi tại sao. Phinia nói, rồi cúi đầu xuống gần Bua hơn. Tôi tự hỏi, tôi đang bị sao thế? Trán cô chạm vào trán Bua, gần như mũi hai người chạm nhau. Tôi tự hỏi rằng suốt thời gian ở đó, sao tôi chỉ nghĩ về nơi này? Phinia. Suốt 5 năm quen biết cô, tôi luôn tự hỏi tại sao mọi người xung quanh lại đánh giá cao cô đến vậy, tại sao người khác lúc nào cũng đứng về phía cô. Bua gần như không còn nghe thấy gì, chỉ thấy đôi môi của Phinia đang tiến gần hơn. Và quan trọng là cô cũng không lùi bước. Lùi lại đi, Bua, lùi lại. Nhưng đôi môi bướng bỉnh của cô lại di chuyển về phía Phinia. Nếu muốn biết, có lẽ cô nên thử mở lòng với tôi. Vậy sao, tiến sĩ Bua? Có lẽ phải như thế, tiến sĩ Phinia. Và điều cuối cùng mà Bua cảm nhận được trước khi nhắm mắt lại là đôi môi của người kia nhẹ nhàng áp xuống. Nó khiến cơn buồn ngủ vừa rồi biến mất ngay lập tức, và trong khoảnh khắc đó, não cô như muốn nổ tung. Thật bực mình là cô không hề có ý định từ chối. Chắc chắn tôi đã ngủ thiếp đi mà không hay, và phải đang mơ thôi.